Xin chào các bạn, hôm nay lại trở lại đất Lào và cho các bạn đến thăm một cái cây lan, địa lan của Lào rất là đẹp, mọc ở trên đỉnh đồi. Đó, hoa màu tím. Đây là phần gốc của nó đây, mọc từ dưới đất lên, rất là cao, cây cao phải đến 1m6, 1m5, 1m6. Đây mình đang phải che ô nên là không lấy nét được. Hoa màu tím, rất đẹp. Trời là đang vào mùa mưa.